Vâng, em đã lắp xong. Bây giờ em sẽ test vào con xe Kia Morning xem nó như thế nào. Chắc là phải để này. Được. Rồi em sẽ thử nổ máy. Nhà keo hơi bị bé. Thử lắp lại. Giờ em sẽ ra chạy thử xem nó như thế nào.